sang tới Campuchia là ý định muốn quay về, nhưng mà mình không biết về bằng cách nào. Tại vì lúc đó mình còn nhỏ mà, rất là buồn, rất là nhớ quê. Nhưng mà vì hoàn cảnh gia đình mình phải chịu gì chứ biết làm sao giờ. Thì chị sang Campuchia tới giờ là cũng tầm 32 năm rồi. Quê chị ở Sóc Trăng, hiện tại chị đang sống bên Campuchia, thành phố Phnom Penh. Chị sang Campuchia là lúc chị 12-13 tuổi. Vì kinh tế gia đình đó em. Nói chung là mình hơi khó khăn, mình phải sang đây để mà làm ăn được như mấy người khác gì đó. Trong lúc đó là mình cũng biết nói tiếng Khmer rồi. Trên đây mặt khăm mà. Mặc dù mình nói không như người bên đây là mình cũng nói được. Ôi trời khổ quá, cầm ơi lớn hết, chồng ơi lớn nè. Mình đến Campuchia năm 2007 cho đến bây giờ là 15 năm. Mình đang là một hiệu trưởng của trường La San Phổ Thông. Lý do tại sao tôi đến ở Campuchia bởi vì tôi là một tu sĩ dòng La San Việt Nam. Và La San Việt Nam đã chọn cái đất nước Campuchia làm người bạn của mình để phục vụ người nghèo, các trẻ em nghèo trong cái sứ mạng giáo dục của chúng tôi. I'm currently a student at Royal University of Phnom Penh and also an employee working at a company. I was born and raised in Phnom Penh, Cambodia, but due to internal conflicts with my family, I had to move to Vietnam for several years. When I was 5 years old, and my dad was like, pack your things, we're going to see your mom. That was the moment where I felt so random, but like nervous at the same time, and that's when I realized that I'm moving back to Cambodia. The people that I've met in Cambodian all refer to me as Suchit, but at home I was called Quốc Anh because this is my Vietnamese name, and it's something special about me actually to be called like this. I feel like having this Khmer name actually helped me a lot in blending my childhood, my entire growing up experience, well as a Cambodian person. Tăng Samet là tên của ông chú đặt cho, đó là tên Khmer. Lúc đó người ta nói là mình người Việt chính này, nếu mình không đổi tên là người ta đâu có làm giấy chứng minh cho mình đâu. Ba mẹ quyết định sang Campuchia thì lúc đó mình cũng phản đối với ba mẹ chứ, tại vì mình còn nhỏ, mình chỉ biết là sống ở dưới quê. Về cái vấn đề ăn uống, về cách sống ở bên đây, ban đầu mình đâu có sống hợp với người ta đâu. Chiều nào cũng ngồi khóc á, 3-4 chị em ngồi tâm sự với nhau, không biết tìm cách nào mà về quê mà không muốn ở lại. Nhưng mà thấy mình nghĩ vậy cũng tội cho ba mẹ. Thôi ở với ba mẹ mình chứ không lẽ mình bỏ ba mẹ mình đi. Các bé Việt Nam và Khmer đó, thì không phải là tất cả mọi bé đều hội nhập được, phải không? Một số em thì nó hội nhập rất là dễ dàng, còn một số thì rất là khó hội nhập. Để sống ở đây và đặc biệt là mình giúp con người Campuchia, đất nước Campuchia, thì bắt buộc mình phải thông thạo ngôn ngữ, hiểu được văn hóa, hiểu được con người của Campuchia.
Văn hóa Campuchia đó là văn hóa mẫu hệ, cho nên người Campuchia khác người Việt của mình về phong tục. Khi mình gặp một ai đó ở Việt Nam của mình, cái phong tục là khoanh tay hoặc là gì đó để chào họ, còn người Campuchia thì họ là lật đáy sông bệ, là chắp tay và chào đó. Nó những cái văn hóa rất là đặc biệt. Trường La San Phổ Thông thì không dạy tiếng Việt cho học sinh. Tại vì mình thuộc về hệ thống tư nhân nhưng mà phải đi theo cái hệ thống giáo dục của nhà nước. Cho nên mình chỉ dạy tiếng Khmer và thêm một ngoại ngữ đó là tiếng Anh để dạy trong trường. I mean, I used to live in Cambodia, but like I moved to Vietnam and then I moved back. I forgot everything. I forgot how to speak Khmer properly. So I had a lot of hard time adapting to the Khmer speaking environment. But at the same time, it didn't take me long to actually speak the language. Because I think part of the reason is that I was young, growing into an environment where all my friends are speaking Khmer and my family outside the house is speaking Khmer. Sang đây tầm 1-2 năm á, trong nhà mình tiếp xúc với ba mẹ, chị em mình nói tiếng Việt bình thường. Nhưng mà sau này có mấy đứa em đi học á, thì nói tiếng Khmer, riết cái về cũng nói tiếng Khmer. Nên nè, anh chị. Anh nghe đấy, nó không nghe anh trời. Lại cô tức đã bị vào về cái riêng sai bảo đấy. Bảo với khai năng kia đó lúc. Anh khai bảo với mô lịch xảy tiếp tấp vào bơ phô khơi ở bơ sọc đó. Sắp sắp nhanh cô tức này. Dạ, ok, bye bye, ao con chào anh chị. When I was in middle school, where everyone started to speak English, and I think I got this sense of peer pressure to actually adapt to those people. I've been using the mixture of 3 languages. I only use Vietnamese with my mom and my family, and the other 2 languages is just me at work and study. Currently, my Vietnamese is quite not that good, I would say, because I was taught by my mother and it was never been properly schooled by this. I don't really have a capability to speak fluently with a flow of vocabularies and good grammars and stuff like that. Ông đi nhà vui hả? Đi đã. Ờ. Khoảng 8 giờ đi. Ở gài có ai điện lại không? Người Việt Nam. Hả? Người nhà Việt Nam có ai điện lại không? Không. Không có ai à? Không có. Ủa? Rồi chừng nào đi về đám dỗ ra ngoài? 3-4 tay. So I do have a plan in expanding my knowledge in speaking Vietnamese because I think it is a necessity, and the way I do it, I've got a chance to connect with many people with different origins. It expands my knowledge in terms of diversity so that I can understand more about other people's culture, be more open-minded as a person living in Cambodia. Mình không phân biệt về văn hóa, về con người đâu. Trong cái môi trường giáo dục bắt buộc mình phải đối xử công bằng. Đừng để mấy em phân biệt lúc nó đang còn nhỏ, mà phải làm sao để hội nhập vô được. Nói chung là người ở đây cũng hòa hợp với mình không sao em. Cái là cái cuộc sống mình từ lúc đầu qua đây nó hơi cực một chút thôi. Mà mình có gia đình, có đứa con chia sẻ với mình cũng không mấy gì buồn như trước gì đó em. Mình sống hòa hợp với người ta là được rồi. Nghĩ vậy là mình sống thoải mái.
being able to move back to Cambodia, being able to go through all of those experiences is what makes me who I am today. And I think I wouldn't want to trade it for anything. I feel like at the end of the day, no matter where you are, whether you're from Cambodia or from Vietnam, as long as you can establish a common ground whereby you can have a certain understanding towards one another and have a better empathy towards one another, we can still work together and mobilize towards a better, a more open-minded society.